Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao dân số Việt Nam có hơn 100 triệu mà chỉ có 1% tương đương khoảng 19.000 triệu phú và 6 tỷ phú như Phạm Nhật Vượng hay Nguyễn Thị Phương Thảo lại kiểm soát hầu hết tài sản của đất nước, trong khi đa số chúng ta vẫn đang vật lộn với hóa đơn hàng tháng? Bí mật không nằm ở may mắn hay hoàn cảnh, mà chính ở tư duy. Hôm nay, mình sẽ tiết lộ 17 sự khác nhau giữa tư duy người giàu và người nghèo từ cuốn sách Bí mật của tư duy triệu phú của Hart Ecker. Cuốn sách đã thay đổi cuộc đời hàng triệu người và tạo nên hàng loạt video viral trên YouTube với hàng triệu lượt xem. Chào bạn, hôm nay mình rất hào hứng khi được chia sẻ với bạn về cuốn sách Bí mật của tư duy triệu phú của Hart Ecker. Cuốn sách này không chỉ là một cuốn sách về tài chính thông thường, mà nó là một bản đồ dẫn đường để bạn thay đổi tư duy, từ đó xây dựng sự giàu có thực sự. Bạn biết không, theo thống kê từ Henley and Partners, Việt Nam đang chứng kiến sự bùng nổ của triệu phú, với hơn 19.000 người sở hữu tài sản trên 1 triệu đô la, và tỷ lệ người có ý định khởi nghiệp lên đến 25%, theo Global Entrepreneurship Monitor. Nhưng để tham gia vào cuộc chơi này, bạn cần tư duy đúng đắn. Mình sẽ tóm tắt các ý chính qua 17 sự khác nhau giữa người giàu và người nghèo. Chúng ta sẽ khám phá cách người giàu nghĩ lớn, tập trung vào kết quả và xây dựng tài sản, trong khi người nghèo thường bị kẹt trong vòng lặp của nỗi sợ hãi và thói quen cũ. Mình sẽ bổ sung thêm các ví dụ thực tế từ cuộc sống Việt Nam, lấy cảm hứng từ các bài viết nổi tiếng trên Medium và Get Rich Slowly, nơi hàng ngàn người đã áp dụng để thay đổi cuộc đời. Hãy cùng mình khám phá, và mình tin rằng sau video này, bạn sẽ có động lực để hành động ngay. Bây giờ chúng ta đi vào phần chính nhé. Mình sẽ chia nội dung thành các nhóm khác biệt để dễ theo dõi. Ngắn gọn, hấp dẫn và đầy ví dụ thực tế. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi cà phê với mình, và mình kể cho bạn nghe những bí quyết này. Bạn sẵn sàng chưa? Hãy bắt đầu thôi. Nhóm 1. Tư duy về quy mô và giá trị thời gian. Sự khác biệt đầu tiên, người giàu nghĩ lớn, người nghèo nghĩ nhỏ. Bạn có bao giờ dành cả buổi chiều lang thang trong các chợ ở Sài Gòn hay Hà Nội, so sánh giá từng bó rau để tiết kiệm vài nghìn đồng, hoặc xếp hàng dài ở quán ăn nhanh để nhận một suất miễn phí? Đó chính là tư duy của người nghèo đấy bạn ơi. Không phải tiết kiệm là xấu, nhưng nếu bạn dành 1 giờ để tiết kiệm 10.000 đồng, thì giá trị 1 giờ của bạn chỉ có 10.000 đồng mà thôi. Trong khi đó, người giàu như Phạm Nhật Vượng, ông chủ Vingroup, người giàu nhất Việt Nam với tài sản hơn 4 tỷ đô, theo Forbes, họ coi trọng thời gian hơn. Họ nghĩ về cách làm cho giờ làm việc của mình đáng giá hàng triệu đồng, như đầu tư vào dự án bất động sản Vinhomes hay mở rộng kinh doanh. Một bài viết viral trên Medium với hàng ngàn lượt chia sẻ. Best lesson from Secrets of the Millionaire Mind. Có nghĩa, những bài học hay nhất từ bí mật tư duy triệu phú. Tư duy này đã giúp nhiều người từ nghèo khó vươn lên, vì họ tập trung vào cơ hội lớn thay vì tiết kiệm nhỏ lẻ. Sự khác biệt thứ hai, người giàu chọn được trả công dựa trên kết quả, còn người nghèo chọn dựa trên thời gian. Không ai quan tâm bạn làm việc chăm chỉ bao nhiêu, mà chỉ quan tâm kết quả bạn mang lại. Ví dụ, nếu bạn là freelancer thiết kế ở Việt Nam, khách hàng không mua sản phẩm kém chất lượng chỉ vì bạn mất hàng trăm giờ làm nó. Họ mua vì nó tốt. Như trong video summary trên YouTube, Secrets of the Millionaire Mind Transform Your Financial Habits. Tạm dịch, bí mật của tư duy triệu phú thay đổi thói quen tài chính của bạn. Với hơn 14.000 lượt like trên TikTok, tác giả nhấn mạnh làm việc vì lương cố định là an toàn, nhưng nó giới hạn bạn. Người giàu tin vào giá trị bản thân. Họ xây dựng doanh nghiệp như bà Nguyễn Thị Phương Thảo của Vietjet Air, người đã biến hãng hàng không thành đế chế tỷ đô bằng cách tập trung vào kết quả tăng trưởng. Bạn ơi, hãy tự hỏi, chúng ta đang bán thời gian hay bán giá trị? Nhóm 2. Tư duy về sự phong phú và cơ hội. Tiếp theo, người giàu nghĩ cả hai, còn người nghèo nghĩ hoặc cái này hoặc cái kia.
Người nghèo tin tưởng thế giới khan hiếm, phải chọn lựa giữa sự nghiệp và gia đình, giữa tiền bạc và hạnh phúc. Nhưng người giàu tin vào sự phong phú. Bạn muốn sự nghiệp thành công hay gia đình hạnh phúc? Sao không cả hai? Ở Việt Nam, nhiều doanh nhân như ông Trần Đình Long của Hòa Phát đã chứng minh điều này. Ông xây dựng tập đoàn thép lớn nhất Đông Nam Á mà vẫn giữ cuộc sống gia đình êm ấm. Đừng nghĩ giàu có làm bạn xấu xa, tiền chỉ phóng đại con người bạn thôi. Nếu bạn tốt bụng, tiền sẽ giúp bạn giúp đỡ nhiều người hơn, như các tỷ phú Việt thường làm từ thiện. Sự khác biệt giữa yêu thích của mình. Người giàu tập trung vào cơ hội, người nghèo tập trung vào trở ngại. Khi bạn có ý tưởng kinh doanh, như mở quán cà phê online ở Đà Nẵng, bạn bè thường nói sẽ thất bại vì cạnh tranh cao. Đó là tư duy nghèo. Người giàu nhìn vào tiềm năng, xử lý vấn đề khi nó đến. Theo bài viết nổi tiếng 17 Surprising Mindset Differences, tạm dịch có nghĩa là 17 sự khác nhau đáng ngạc nhiên về tư duy. Trên Medium với hàng chục ngàn lượt đọc. Luật vũ trụ đơn giản, tập trung vào vấn đề, bạn nhận vấn đề. Tập trung vào cơ hội, bạn nhận cơ hội. Ở Việt Nam, với tỷ lệ khởi nghiệp khoảng 25% theo James, nhiều bạn trẻ đã thành công vì dám nhìn xa hơn nỗi sợ, như các start-up công nghệ ở thành phố Hồ Chí Minh. Nhóm 3. Mạng lưới và cam kết. Người giàu kết giao với người tích cực, thành công. Người nghèo với người tiêu cực, thất bại. Nếu bạn muốn bay cao như đại bàng, đừng bơi với vịt. Hãy học hỏi từ người thành công như đọc sách của tỷ phú Việt hoặc tham gia cộng đồng doanh nhân. Một video viral trên Instagram với hơn 1.000 comment khuyên. Nếu bạn muốn kênh YouTube thành công, học từ cái lớn, áp dụng ở Việt Nam. Theo danh sách Forbes, các tỷ phú như Phạm Nhật Vượng bắt đầu từ nghèo khó. Họ học hỏi từ người đi trước. Bạn không cần bạn bè giàu có ngay. Hãy kết bạn qua sách vở, podcast, như mình đang làm với bạn qua video này vậy. Người giàu cam kết trở nên giàu có, người nghèo chỉ muốn giàu. Hãy định nghĩa cuộc sống giàu có của bạn rõ ràng. Với mình, giàu có là tự do, đi taxi thoải mái không lo giá, đưa gia đình đi du lịch khắp nơi mà không lo nghĩ về tiền bạc, sẵn sàng giúp bạn bè khi khó khăn. Bạn không cần phải lo nghĩ tiền nhiều để làm gì. Ở Việt Nam, với khoảng 20 tỷ phú ẩn danh theo Vietnamnet, họ thành công vì có kế hoạch cụ thể. Nhóm 4. Quảng bá và trách nhiệm. Người giàu sẵn sàng quảng bá bản thân và giá trị. Người nghèo nghĩ tiêu cực về bán hàng. Nếu bạn có sản phẩm tốt như bánh mì kẹp Việt Nam ngon, vậy ngại gì không quảng bá chứ? Ở Việt Nam, nhiều doanh nhân thành công nhờ bán hàng giỏi, như các shop online trên Shopee, video TikTok, Secrets of a Billionaire Mind, có nghĩa là bí mật của một tư duy triệu phú, với hàng trăm like nhấn mạnh Almost everything aspect apply involves selling, có nghĩa là hầu như mọi khía cạnh của cuộc sống đều liên quan đến việc bán hàng. Như bạn đang đi làm là bán sức lao động, thời gian để đổi lấy tiền bạc. Còn mình đang bán video này cho bạn bằng thời gian của bạn. Và mình tự hào vì nó có thể thay đổi tư duy của bạn. Và bạn thử nhìn xung quanh, mọi thứ đều gần như vậy cả, phải không bạn? Người giàu tin tôi tạo cuộc đời mình. Người nghèo tin cuộc đời xảy ra với tôi. Đừng đổ lỗi cho hệ thống giáo dục, chính phủ hay cha mẹ nghèo. Hai anh em ở quê Việt Nam, một người thành công vì tự học, người kia thất bại vì đổ lỗi. Theo bài viết Staying Poor is a Choice, có nghĩa sống nghèo là một sự lựa chọn. Trên Investormation, phàn nàn chỉ mang thêm vấn đề. Người nghèo hay chơi xổ số việc lót, hy vọng trung lớn, nhưng giàu có đến từ hành động. Nhóm 5. Quản lý tiền và vượt qua vấn đề. Người giàu quản lý tiền tốt, còn người nghèo quản lý tiền kiếm. Bạn ơi, tiền chỉ một công cụ thôi, giống như điện thoại bạn đang cầm tay, hay máy tính của bạn vậy. Chúng ta dành hàng giờ để học cách dùng máy tính, nhưng khi đến tiền, thứ mà ta đổi bằng thời gian làm việc 8 đến 10 tiếng mỗi ngày, thì nhiều người chúng ta lại bỏ qua việc học quản lý nó. Thật điên rồ phải không? Ở Việt Nam, theo khảo sát của Ngân hàng Nhà nước, có hơn 70% người dân chưa có kế hoạch tài chính rõ ràng, dẫn đến tình trạng tiền về tay là bay hết. Người giàu không thông minh hơn,
Họ chỉ có thói quen tốt hơn về tiền bạc. Họ học qua sách vở như cuốn sách này và bắt đầu quản lý ngay cả khi ít tiền. Tác giả khuyên, đừng nói, tôi sẽ quản lý tiền khi có nhiều tiền. Đó giống như một người thừa cân nói, tôi sẽ tập gym khi giảm 20 kg vậy. Hãy xây dựng thói quen trước, vì vũ trụ sẽ không cho bạn nhiều hơn nếu bạn chưa quản lý tốt cái đang có. Ví dụ, nếu con của bạn không chăm sóc xe đạp, bạn có mua xe máy cho nó không? Tương tự, hãy quản lý tiền vay mượn để rèn cơ bắp quản lý tiền. Eker gợi ý 5 tài khoản. Tài khoản đầu tư, khoảng 10% thu nhập sau thuế để tạo con ngỗng đẻ trứng vàng. Tài khoản thứ hai, tài khoản vui chơi 10% phải tiêu hết vào cuối tháng để cảm nhận sự giàu có, như đi ăn nhà hàng sang hay massage, tránh phần vui vẻ trong bạn phá hoại các tài khoản khác. Tài khoản thứ ba đó là tài khoản giáo dục. Thứ tư là từ thiện và thứ năm là chi tiêu. Theo bài viết Viral Rich Habits vs Poor Habits, có nghĩa là thói quen giàu có trái ngược với thói quen nghèo. Trên Get Rich Slowly với hơn 50.000 lượt chia sẻ, áp dụng cách này đã giúp hàng ngàn người thoát nghèo. Ở Việt Nam, bạn có thể áp dụng bằng cách gửi tiết kiệm tự động vào các app ngân hàng như Vietcombank, BIDV. Hãy bắt đầu ngay hôm nay nhé. Người giàu lớn hơn vấn đề của họ, người nghèo nhỏ hơn vấn đề. Bí quyết thành công không phải là tránh vấn đề, mà là phát triển bản thân để vượt qua chúng. Dù giàu hay nghèo, ai cũng gặp vấn đề, nhưng kích thước vấn đề không quan trọng. Kích thước của bạn mới là quan trọng. Vấn đề lớn hơn, nghĩa là bạn có thể xử lý tốt doanh nghiệp lớn hơn, trách nhiệm lớn hơn, tiền bạc nhiều hơn. Thực ra, cái chúng ta gọi là vấn đề chỉ là tình huống thôi, và cách nhìn quyết định tất cả. Cùng một vấn đề, người này thấy vấn đề, người kia lại thấy cơ hội. Ví dụ, bị mất việc ở Việt Nam giữa khủng hoảng kinh tế. Người nghèo có thể chìm trong trầm cảm, than vãn suốt ngày. Nhưng người giàu dành thời gian đó để khởi nghiệp, như nhiều bạn trẻ mở shop online trên Shopee sau Covid-19, biến thất bại thành đế chế. Một video TikTok viral, Grow Bigger Than Your Problems, có nghĩa là trở nên lớn hơn những vấn đề của bạn. Với hơn 200.000 lượt view từ kênh Motivation Hope nhấn mạnh, vấn đề là bài kiểm tra để bạn lên cấp độ cao hơn. Bạn ơi, hãy tự hỏi bạn đang để vấn đề lấn át hay là đang lớn mạnh để chinh phục chúng. Nhóm 6. Nhận lãnh và chơi để thắng. Người giàu giỏi nhận lãnh, người nghèo kiếm nhận lãnh. Chúng ta nhận gì? Lời khen, quà tặng, tiền bạc và những thứ khác. Nhưng nhiều người khó nhận vì từ nhỏ đã nghe sai rồi, không làm đúng, tạo cảm giác không xứng đáng. Từ nay, hãy nhận mọi thứ. Ai khen bạn đẹp, hãy nói cảm ơn thay vì không, hôm nay tôi trông tệ lắm. Eker kể vui, khi nghèo ông không nhặt đồng xu trên đường vì thấp kiếm. Bây giờ giàu, ông nhặt hết, hôn nó và nói, tôi là 500 tiền, cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Ở Việt Nam, văn hóa khiêm tốn đôi khi khiến ta từ chối cơ hội, như từ chối tăng lương vì e ngại. Nhưng theo boss trên Medium, The Art of Receiving, có nghĩa là nghệ thuật tiếp nhận. Với hàng ngàn lượt đọc, nhận lãnh là một chìa khóa mở ra sự phong phú. Hãy thực hành ngay. Lần sau ai mời cà phê, hãy nhận đi và cảm ơn. Người giàu chơi trò chơi tiền bạc để thắng, người nghèo chơi để không thua. Trong thể thao, đội chỉ phòng thủ mà không tấn công thì khó thắng. Người nghèo lo đủ trả qua đơn, nên chỉ được đúng vậy, không hơn. Ý định rất quan trọng. Nếu bạn nhắm đuổi sống, bạn sẽ không giàu, nhưng nếu nhắm giàu, bạn sẽ thoải mái. Eker nói, nếu mục tiêu là thoải mái, bạn sẽ không bao giờ giàu, nhưng nếu mục tiêu là giàu, bạn sẽ rất thoải mái. Ở Việt Nam, nhiều người chơi an toàn với lương tháng, nhưng theo báo cáo của Vietnamworks, những ai dám nhắm cao như khởi nghiệp công nghệ đã tăng thu nhập từ 5 đến 10 lần. Một bài viết nổi tiếng trên Forbes, Play to Win in Wealth, có nghĩa là chơi để chiến thắng trong sự giàu có. Với hàng triệu lượt xem, khuyên nhắm sao để ít nhất trúng mặt trăng. Vậy, bạn đang chơi phòng thủ hay tấn công? Nhóm 7. Dùng tiền làm việc và đo lường. Người giàu để tiền làm việc cho mình, còn người nghèo làm việc cho tiền. Đúng là phải làm việc chăm chỉ ban đầu,
Nhưng với người giàu, đó chỉ là tạm thời. Người nghèo thì mãi mãi. Họ biết để tiền thay thế mình, phải làm việc trước để xây dựng tài sản. Mục tiêu đầu, tự do tài chính. Sống lối sống mong muốn mà không cần làm việc hay phụ thuộc ai. Cách nào? Thu nhập thụ động, vượt chi phí. Nhiều người nhầm, giàu với tự do tài chính. Tự do tài chính dễ hơn, như leo thang 10 bậc thay vì 1.000 bậc. Ví dụ một học viên của Edgar thuê căn hộ của mình và chuyển đến chỗ rẻ hơn, dùng tiền thuê để sống, rồi dùng thời gian rảnh để xây dựng kinh doanh. Ở Việt Nam, bạn cũng có thể thuê nhà ở quận Ngoại ô, Hà Nội để chuyển về quê sống rẻ hơn. Sẽ được tự do tài chính ngay. Hai nguồn thụ động chính, tiền làm việc, đầu tư cổ phiếu, trái phiếu, bất động sản tăng giá, kinh doanh chạy mà không cần bạn, như cho thuê bất động sản. Theo video YouTube Passive Income Secrets, có nghĩa là bí mật thu nhập thụ động, từ kênh Investing with Rose, với hơn 1 triệu lượt xem. Áp dụng này đã giúp hàng ngàn người Việt thoát khỏi vòng luẩn quẩn. Người giàu tập trung vào tài sản ròng, người nghèo tập trung vào thu nhập làm việc. Mọi người hay hỏi, bạn kiếm bao nhiêu? Ít ai hỏi, tài sản ròng của bạn là gì? Mình giải thích tí cho bạn nào chưa biết. Tài sản ròng là tổng tài sản mà bạn sở hữu. Ví dụ như tiền mặt, cổ phiếu, bất động sản, kinh doanh vân vân, trừ đi nợ nần. Đó mới là thước đo giàu thực sự. Vì có thể chuyển thành tiền mặt. Hãy vẽ đường thẳng, dưới là số 0, trên là mục tiêu. Ví dụ 1 tỷ Việt Nam. Đánh dấu vị trí hiện tại và cập nhật hàng tháng. Cái gì được theo dõi sẽ cải thiện. Ở Việt Nam, theo thống kê từ Cà Phê F, các triệu phú thường theo dõi tài sản ròng hàng quý. Một post viral trên X từ Financial Summary Network Our Income That's Game Changer, có nghĩa là giá trị tài sản ròng so với thu nhập. Đó chính là yếu tố thay đổi cuộc chơi. Nhóm 8. Hành động và học hỏi. Người giàu hành động dù sợ, người nghèo dừng lại vì sợ. Công thức biểu hiện, suy nghĩ tạo cảm xúc dẫn đến hành động tạo kết quả. Hành động là cầu nối giữa thế giới nội tâm và bên ngoài. Đọc sách hay nhưng không hành động, giống như việc ngắm ảnh crush trên Facebook thay vì gặp mặt. Sợ hãi, nghi ngờ là rào cản lớn nhất. Người giàu hành động dù sợ, dù khó chịu. Nếu bạn chỉ làm cái thoải mái, cuộc đời sẽ khó chịu. Nhưng làm cái khó chịu, cuộc đời sẽ thoải mái. Tâm trí là máy phát hiện sợ hãi. Không phải thành công, nó viết kịch bản kinh dị để dừng bạn. Hãy rèn luyện tâm trí qua thiền và sách như Sức mạnh của hiện tại, The Power of Now, hay Ma thuật của tư duy lớn, The Magic of Thinking Big. Ở Việt Nam, nhiều doanh nhân như chủ startup GoZ Việt Nam đã vượt qua nỗi sợ để thành công. Video viral Ask This Right Fair, có nghĩa là hành động bất chấp nỗi sợ hãi, trên TikTok với hơn 500.000 lượt like. Fear Effect Action is Real, có nghĩa là sợ hãi là giả tạo và hành động là thật. Người giàu luôn học hỏi và phát triển, người nghèo nghĩ mình biết hết. 3 từ nguy hiểm nhất, tôi biết rồi, nhưng bạn thật sự biết khi đã làm, không phải là chỉ đọc hay nghe. Nếu chưa giàu và hạnh phúc, bạn còn nhiều thứ phải học về tiền, thành công và cuộc sống. Nếu bạn chưa thành công như mong muốn, có gì đó bạn chưa biết. Lặp lại thói quen cũ, bạn sẽ nhận kết quả cũ. Theo bài viết Learn Learning for Wealth, có nghĩa là học tập suốt đời để làm giàu. Trên Medium với hàng ngàn lượt share. Người giàu đọc sách, nghe podcast liên tục. Ở Việt Nam, các tỷ phú như Trần Bá Dương của Thaco luôn học hỏi. Đó là bí quyết. Nhóm 9. Ngưỡng mộ. Người giàu ngưỡng mộ người giàu có và thành công, còn người nghèo oán trách họ. Khi còn học cấp 3, mình thấy ông hàng xóm giàu đi Mercedes. Mọi người đồn ông làm ăn bất chính, xấu xa. Sau này gặp, được biết ông từ nghèo khó vươn lên làm CEO. Người nghèo hay ghen tị, đố kỵ thành công của người khác, nhưng người giàu học hỏi từ họ. Ở Việt Nam, đừng oán trách Phạm Nhật Vượng hay Nguyễn Thị Phương Thảo. Hãy ngưỡng mộ và mô phỏng hành trình từ con số 0 của họ. Một post trên X từ Gary Vee với triệu lượt xem. Resentment blocks abundance, admiration attracts it, có nghĩa là sự oán giận cản trở sự thịnh vượng, sự ngưỡng mộ thu hút nó.
Bạn ơi, hãy thay đổi góc nhìn để thu hút sự giàu có. Tóm lại, cuốn sách này dạy chúng ta giàu có bắt đầu từ tư duy, từ nghĩ lớn, tập trung cơ hội, đến quản lý tiền và hành động dù sợ. Tất cả đều nằm trong tầm tay bạn. Hãy áp dụng ngay hôm nay, bạn sẽ thấy thay đổi. Mình tin bạn làm được, vì mình cũng đang trên hành trình đó cùng bạn. Bây giờ, bạn nghĩ sự khác biệt nào quan trọng nhất với bạn? Hãy comment bên dưới, like và chia sẻ nếu video hữu ích. Và nhớ đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video hay nhé. Cảm ơn bạn đã xem. Chúc bạn sớm đạt tự do tài chính. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.